Rồi chào mọi người nha. Đầu năm mới 2026 thì là Thế Giới Cái Massage và Thành Ý chúc mọi người thật là nhiều sức khỏe, may mắn và hạnh phúc nha. Thì đầu năm đầu tháng được một anh khách ủng hộ cho một cái mẫu ghế FC899 đang hỗ trợ giá là còn 21.900.000 cho từ ngày 1 cho tới ngày 4 của năm 2026 này thôi nha. Duy nhất 4 ngày giao về Hà Nam rồi. Thì là do đi xa thì mình mở ra để mình test rồi các thứ xong rồi mình đẩy lại giao về cho ông bà. Rồi và kèm theo đó là có chương trình bốc thăm trúng thưởng vẫn đang diễn ra nhé. Mọi người có nhu cầu thì liên hệ cho em là Thành Ý. Rồi bye bye mọi người.